Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 1 Đấu La Đại Lục phần 2 sẽ bắt đầu với hình ảnh một căn nhà nhỏ đột nhiên phát sáng, sau đó ánh sáng cứ thế xuyên thủng trời cao. Lúc này, Đường Tam đang yên lặng quan sát sự xuất hiện này thì đột nhiên Tiểu Vũ đến gần anh ấy. Sau đó, nàng cũng liền hỏi anh ấy về chuyện xảy ra khi nãy. Đáp lại, Đường Tam liền cất lời nói: Đấu La Đại Lục biến đổi suốt vạn năm, Đường môn hiện tại cũng suy bại rồi. Thế nhưng, gần đây ở Đấu La Đại Lục vừa xuất hiện một ngôi sao mới có quan hệ mật thiết đến vận mệnh của Đường môn. Ta định nhìn xem vận mệnh tương lai hắn thế nào, nhưng sương mù trùng trùng điệp điệp. Ngay cả chàng cũng xem trọng ngôi sao mới này, vậy nhất định là người được chọn rồi. Nương theo thanh âm Tiểu Vũ chấm dứt, không gian vô tận cứ thế qua đi. Ở dưới hạ giới, một tòa phủ đệ rộng lớn cũng liền hiện ra. Ở phía trước tòa phủ đệ ấy, có một cậu nhóc khoác trên mình một chiếc ba lô, sau đó nhanh chóng rời đi khỏi nơi này. Thế nhưng trước khi rời đi, chậm rãi quay đầu nhìn lại, những hình ảnh về 10 năm trước lại xuất hiện trong tâm trí Hoắc Vũ Hạo. Nhớ khi xưa, ở tại phủ công tước, Hoắc Vân Nhi và Đới Hạo cùng nhau lớn lên, bởi vậy tình cảm hai người là rất mặn nồng. Sau đó, khi Đới Hạo lên làm chủ của phủ công tước, ông cũng cho Hoắc Vân Nhi một danh phận, bởi vậy nàng cũng có được một căn nhà nhỏ. Hàng ngày, nàng đều xuất hiện với tâm trạng vô cùng vui vẻ của tuổi đôi mươi, cuộc sống trôi qua với nàng thật hạnh phúc. Thế nhưng vào một đêm u tối, công tước Bạch Hổ phải lên đường đi tới biên ải, nhưng cơ hội đó vợ cả của ông đã giở trò. Sau đó, bà ta liền đuổi mẫu thân Hoắc Vũ Hạo xuống một cái nhà kho sập xệ và không ngừng chèn ép nàng, khiến nàng ngày một yếu ớt. Và đến lúc này, nàng mới biết mình đã mang thai. Thời gian trôi qua, sau khi Hoắc Vân Nhi sinh Hoắc Vũ Hạo, sức khỏe của nàng cũng ngày một yếu đi. Và rốt cuộc, khi Hoắc Vũ Hạo lên 10 tuổi thì mẹ cậu ấy đã qua đời, cầm con dao mà mẹ mình để lại, Hoắc Vũ Hạo rưng rưng nước mắt. Cứ thế, cảnh tượng đau buồn kia cũng từ từ biến mất khỏi tâm trí Hoắc Vũ Hạo, mạnh mẽ áp chế tâm tình, cậu ấy thề với lòng nói: Mẫu thân, người trên trời có linh thiêng, hãy chờ con, sẽ có một ngày con quay lại đây đòi lại công bằng cho người. Nói dứt lời, cậu bé tên Hoắc Vũ Hạo kia ánh mắt sáng lên, sau đó thân hình cũng liền biến mất trong hư không. Thời gian trôi qua, Hoắc Vũ Hạo cứ thế một mình bước trên con đường lạnh vắng. Lúc này, cậu ấy đã đi được một đoạn đường rất dài. Chuyển cảnh tới một nơi khác. Lúc này, Bối Bối đang lấy áo của mình và khoác lên người Đường Nhã, khiến nàng an tâm ngủ gục trên phiến đá. Còn Bối Bối, ở bên cạnh nàng, anh ấy cũng từ từ cảm nhận ánh nắng ban mai xuyên qua từng vách đá. Thời khắc này đây, cảnh tượng thật là tuyệt vời. Trở lại với Hoắc Vũ Hạo, thấm thoát cũng đã vài ngày trôi qua, cậu ấy rốt cuộc cũng dừng lại ở tại một con suối. Nhanh chóng lấy nước lên uống, Hoắc Vũ Hạo cảm thấy vô cùng thoải mái, những mệt mỏi dường như đều được xua tan. Cuối cùng, khi mệt mỏi đã tan biến, tìm kiếm một cành cây nhỏ, Hoắc Vũ Hạo cũng liền tiến hành bắt cá ở dưới suối. Xong xuôi, cậu ấy liền dựng một chiếc bếp lên và bắt đầu nướng cá. Bởi vậy, chỉ trong phút chốc, mùi cá nướng thơm lừng đã tỏa ra khắp khu rừng. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo đã đói bụng, bởi vậy cậu ấy cũng liền cầm que cá xiên thơm ngon lên và ăn nó. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc này, ở phía xa lại có hai người đang nhanh chóng tiến tới. Sau đó, thanh âm của họ đột nhiên vang lên, làm Hoắc Vũ Hạo giật mình. Và có một điều rất kỳ quặc, cô gái kia không nhìn Hoắc Vũ Hạo, ánh mắt của nàng cứ thế nhìn vào con cá nướng với vẻ thèm thuồng. Thế vậy, Hoắc Vũ Hạo liền mời hai người ăn cá mà mình vừa nướng, còn mình, cậu ấy sẽ đi nướng mẻ khác để ăn. Nghe vậy, Bối Bối đột nhiên ngại ngùng, còn Đường Nhã, cô ấy thì không ngại ngần mà liền lấy cá của Hoắc Vũ Hạo và ăn ngon lành. Sau đó, ba người cùng trò chuyện với nhau rất vui vẻ. Lúc này, từng người cũng giới thiệu với đối phương về mình. Cứ thế, ba người vừa ăn cá vừa trò chuyện cùng nhau, mặc cho thời gian trôi qua. Tới cuối cùng, Hoắc Vũ Hạo cũng quyết định rời đi. Chào tạm biệt hai người Bối Bối và Đường Nhã, Hoắc Vũ Hạo cũng liền hướng về phía tinh đấu Đại Xâm Lâm và bước tiếp. Thấy Hoắc Vũ Hạo tuổi tác còn nhỏ mà dám một mình đi vào tinh đấu Đại Xâm Lâm, hai người Bối Bối cảm thấy vô cùng lo lắng. Bởi vậy, sẵn tiện họ cũng trên đường đi tới Xâm Lâm để tìm kiếm hồn hoàn, hai người cũng liền nhanh chóng đuổi theo Hoắc Vũ Hạo. Thời gian trôi qua, Hoắc Vũ Hạo rốt cuộc cũng tới được nơi mình cần, thế nhưng đột nhiên, ở phía xa lại xuất hiện một con hồn thú lao tới tấn công cậu ấy. Đến đây thì hết tập 1/2 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.